buốt từ đại dương không bao giờ khoan nhượng cho kẻ yếu. Tại Namibia, sự sống bắt đầu bằng một hơi thở gấp gáp và thường kết thúc trong sự im lặng của sa mạc mênh mông. Chào mừng đến với Namibia, chảo lửa tàn nhẫn nhất châu Phi, nơi mà một vũng nước cạn cũng phải đánh đổi bằng mạng sống, và sự bình yên giả tạo luôn bị xé nát bởi những hàm răng sắc nhọn, không có chỗ cho sự yếu đuối. Hoặc là bạn tiến hóa để chém giết, hoặc bạn sẽ phơi xác dưới cái nắng 50 độ. Chào mừng các bạn đến với Vũ trụ Hoang dã. Hôm nay, chúng ta đâm thẳng vào miền đất chết Namibia để chứng kiến tận mắt những cuộc chiến sinh tử khốc liệt nhất. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ bất kỳ video giải mã tự nhiên bùng nổ nào. Bắt đầu thôi. Namibia không chỉ là một dải cát đơn thuần, nó là một vết sẹo địa chất cổ xưa nhất trên bề mặt hành tinh. Một đấu trường sinh tử nơi thiên nhiên đã đẩy mọi giới hạn của sự chịu đựng lên đến mức cực đoan. Tại đây, chúng ta chứng kiến một sự giao thoa quái dị và đầy tàn nhẫn. Những cồn cát đỏ rực như máu của Namibia, sa mạc lâu đời nhất thế giới, lao thẳng xuống làn nước lạnh buốt của Đại Tây Dương. Dòng hải lưu Benguela từ Nam Cực đổ về không mang lại sự sống dịu mát, mà chỉ tạo ra những màn sương mù tử khí bao phủ bờ biển Skeleton, biến nơi này thành một nghĩa địa khổng lồ của những xác tàu rỉ sét và những bộ xương khô phơi mình dưới nắng gắt. Hệ sinh thái Namibia là một bản thiết kế của sự khắc nghiệt. Ban ngày nhiệt độ có thể vọt lên trên 50 độ C, biến mặt đất thành một lò nung khổng lồ thiêu đốt mọi tế bào. Nhưng khi màn đêm buông xuống, cái lạnh thấu xương lại bao trùm lấy không gian. Sự sống ở đây không được tính bằng năm tháng, mà được tính bằng từng giọt sương đêm đọng lại trên cánh côn trùng, hay từng mạch nước ngầm ẩn sâu hàng mét dưới những lòng sông chết. Từ những gã khổng lồ gầy guộc biết đào đất tìm nước, đến những sát thủ tàng hình biết nhảy múa trên cát nóng, mỗi sinh vật tại Namibia đều là một kiệt tác của sự tiến hóa. Chúng không sống để tận hưởng, chúng sống để chiến đấu. Tại vùng đất này, mỗi nhịp thở đều là một ván cược, và chỉ những kẻ mang trong mình bản năng tàn độc nhất mới có quyền nhìn thấy ánh mặt trời của ngày mai. Bờ biển Skeleton và những cồn cát khô cằn của Namibia không chỉ là nơi dành cho những kẻ săn mồi trực diện, nó còn là lãnh địa của kẻ thu dọn xác thối kiên trì nhất, chó sói nâu. Một loài dã thú mang bộ lông xơ xác, bết lại vì cát bụi và sương muối, lầm lũi di chuyển trong bóng đêm để tìm kiếm bất kỳ mảnh vụn sự sống nào còn sót lại. Chó sói nâu không sở hữu tốc độ của báo săn hay sức mạnh áp đảo của sư tử, nhưng nó mang một bộ hàm với lực cắn khủng khiếp, có thể nghiền nát những khúc xương cứng nhất mà các loài khác bỏ lại. Dưới cái lạnh thấu xương của sương mù Benguela, mùi máu từ một xác chết vừa bị hạ gục đã đánh thức bản năng của nó. Cách đó không xa, một con báo hoa mai vừa kết thúc cuộc đi săn linh dương và đang chuẩn bị thưởng thức chiến lợi phẩm. Đàn sói nâu không hề e sợ. Nó hạ thấp trọng tâm, dựng đứng bờ lông gáy để tăng kích thước cơ thể, và bắt đầu tiến lại gần với những tiếng gầm gừ đe dọa từ sâu trong cổ họng. Một cuộc đương độ căng thẳng giữa kẻ đi săn và kẻ cướp mồi bắt đầu. Không có sự nhượng bộ, đàn sói nâu dựa vào sự lì lợm và cấu tạo cơ bắp cổ cực khỏe để ép sát đối thủ. Con báo hoa mai dù sở hữu bộ móng vuốt sắc nhọn cũng phải dè chừng bộ hàm mang lực nghiền lớn của con sói. Chúng vờn nhau quanh xác con mồi, bụi đỏ bốc lên mù mịt sau mỗi bước chân thăm dò. Con sói nâu liên tục lao tới, dùng cái đầu to lớn của mình để hất văng những cú tát của báo. Nó sẵn sàng đánh đổi bằng những vết cào sâu trên mặt để chiếm lấy miếng ăn. Cuộc chiến tâm lý diễn ra nghẹt thở cho đến khi con báo hoa mai, vốn không muốn mạo hiểm dính chấn thương nặng giữa sa mạc, buộc phải gầm lên một tiếng cuối cùng rồi rút lui. Đàn sói nâu giành chiến thắng một cách thực dụng. Nó không tốn công rượt đuổi, nó chỉ dùng sự hung hãn và lì lợm để tước đoạt thành quả của kẻ khác.
Tại Namibia, kẻ thắng cuộc không nhất thiết phải là kẻ nhanh nhất, mà là kẻ bền bỉ và tàn nhẫn nhất trong những cuộc tranh giành nguồn sống ít ỏi. Một cái kết lạnh lùng và song phẳng giữa những kẻ cô độc của vùng đất chết. Bỏ lại bờ biển đẫm máu, chúng ta tiến thẳng vào lõi sa mạc. Chảo lửa Damaraland. Sương mù tan sạch, bầu trời không một gợn mây, cát đỏ rực, đá núi nứt nẻ thành từng mảng. Nhiệt độ ban ngày vượt ngưỡng 50 độ C, nóng đến mức ảo ảnh bốc lên từ mặt đất, lừa phỉnh thị giác của bất kỳ sinh vật nào. Không có sông hồ, không có bóng râm, nơi đây là địa ngục của các loài thú lớn. Nhưng giữa cái khắc nghiệt này, một sự sống kiên cường vẫn đang bước tiếp. Một bầy linh dương sừng kiếm tiến lại gần hồ nước gần đó để thỏa mãn cơn khát của sa mạc khô cằn này. Chúng là những sinh vật ăn cỏ đặc trưng của sa mạc, mang trên đầu cặp sừng nhọn hoắt như kiếm dài cả mét. Cơn khát dưới cái nắng 50 độ làm mờ đi bản năng cảnh giác. Lũ linh dương vội vã thò đầu xuống hố sâu để uống nước. Một sai lầm chí mạng. Cách đó chưa đầy 10 mét, lọt thỏm dưới một bụi gai khô héo, kẻ săn mồi đang nín thở. Một con sư tử cái. Nó không oai phong bệ vệ, nó gầy gò, xương sườn lộ rõ, nhưng dưới lớp da là những thớ thịt săn chắc, không có mỡ thừa. Cơn đói đang thúc ép nó thực hiện ván cược sinh tử. Đôi mắt lạnh lẽo của sư tử cái khóa chặt vào con linh dương đực to nhất bầy. Hai chân sau đạp mạnh xuống cát, con sư tử bật tung người lao tới. Bụi đỏ bùng nổ, đàn linh dương hoảng loạn bỏ chạy, sừng va vào nhau lách cách. Sư tử lao thẳng tới, vô toàn bộ khối cơ bắp rắn chắc lên lưng con linh dương. Lực va chạm quật ngã khối thịt hơn 2 tạ xuống mặt đất cứng. Con linh dương dốc toàn lực để sống sót. Nó giãy giụa điên cuồng. Nó vung mạnh cặp sừng dài chém ngược lại phía sau lưng. Chỉ cần một nhát trúng bích, con sư tử sẽ bị thương nặng. Nhưng thú săn mồi quá lão luyện. Nó giữ trọng tâm thấp, né cú húc ngược của linh dương, rồi lao thẳng vào mục tiêu. Con sư tử cái dùng móng vuốt găm chặt vào vai, dùng toàn bộ trọng lượng quật ngã con linh dương xuống đất. Bụi cuốn mù mịt che khuất cả hai con vật. Ngay khi con mồi chạm đất, con sư tử nhanh chóng khóa chặt bộ hàm vào cuống họng. Lực cắn làm con linh dương tê liệt hoàn toàn. Nó vùng vẫy trong tuyệt vọng, bốn chân đạp loạn xạ rồi yếu dần và bất động. Tiếng thở dốc của kẻ săn mồi là âm thanh duy nhất còn sót lại giữa sa mạc tĩnh lặng. Vũng nước hiền hòa mới đó giờ đã nhuốm máu đỏ tươi. Kẻ ăn cỏ thanh tao đã trở thành xác chết. Tại Namibia, cái chết luôn ập đến ngay khoảnh khắc bạn mất cảnh giác nhất. Rời khỏi chảo lửa Damaraland, chúng ta đâm thẳng vào tâm điểm của sự khắc nghiệt, vườn quốc gia Etosha. Đỉnh điểm mùa khô, hàng ngàn hecta đất đai nứt nẻ, chỉ còn lại màu trắng của muối và bụi kiềm. Cây cối trơ trọi, chết khô từ gốc đến ngọn. Nguồn nước bốc hơi gần hết dưới cái nóng 50 độ. Ở nơi này, nước không chỉ là sự sống, nó là mồi nhự. Những vũng nước lầy lội cuối cùng còn sót lại chính là bàn cờ sinh tử, nơi những cỗ máy giết chóc vĩ đại nhất châu Phi giăng bẫy chờ sẵn. Không khí quanh hố nước luôn đặc quánh sự căng thẳng. Hàng trăm con vật, từ ngựa vằn, đà điểu cho đến hươu cao cổ, đang chen chúc quanh vũng nước đục ngầu. Nhưng không một con nào dám thò mõm xuống uống ngay. Chúng đứng bất động, tai liên tục cử động để nghe ngóng âm thanh. Đôi mắt đảo liên hồi quét sạch bụi cỏ xung quanh. Chúng biết rõ thú săn mồi đang ẩn nấp đâu đó rất gần. Tại hồ nước Etosha, uống nước là khoảnh khắc con vật trở nên yếu đuối và dễ bị tấn công nhất. Trong khi bầy thú lớn vẫn đang do dự, sát thủ thực sự đã bắt đầu hành động. Một con báo hoa mai, sát thủ phục kích chuyên nghiệp mang vằn vệ đặc trưng. Nó ép sát toàn bộ phần bụng đốm xuống mặt đất, lặng lẽ tiếp cận mục tiêu từ phía sau những bụi gai khô.
Ánh mắt nó đo lường từng khoảng cách, cơ bắp co rút lại, tích tụ năng lượng để chuẩn bị cho một cú vồ chớp nhoáng. Nó di chuyển chậm rãi, không làm rung động một ngọn cỏ khô. Sự im lặng kéo dài đến mức nghẹt thở. Và rồi bụi khô nổ tung. Bão hoa mai phóng ra khỏi nơi ẩn nấp với tốc độ kinh ngạc. Đàn linh dương hoảng loạn, dẫm đạp lên nhau, chạy trối chết để tìm đường thoát thân. Bão hoa mai tung cú tát cực mạnh, hạ gục con mồi. Chỉ trong vài giây, con mồi lịm dần đi. Một cái kết chớp nhoáng và tàn khốc giữa lòng sa mạc. Ở hồ nước Etosa, sai lầm 1/1000 giây, cái giá phải trả ngay lập tức là máu và thịt. Nhưng nếu nói về đỉnh cao tuyệt đối của nghệ thuật giết chóc bằng tốc độ, hồ nước không phải là sàn diễn chính. Chúng ta phải hướng mắt ra những trảng cỏ khô cháy trải dài đến tận chân trời. Thánh địa của loài báo săn, cheetah. Cỗ máy sinh học tiến hóa để bẻ gãy mọi giới hạn vật lý. Nó đứng đó, tĩnh lặng trên gò mối. Hai vệt đen kéo dài từ khóe mắt xuống khóe miệng, trông như những giọt nước mắt vĩnh cửu của sa mạc. Thân hình thon dài, lồng ngực ngở nang cực đại để chứa lá phổi khổng lồ, không một gam mỡ thừa. Không thèm phục kích lén lút như bão hoa mai, báo săn thực hiện cuộc rượt đuổi tốc độ cực hạn trên mặt phẳng không vật cản. Tầm ngắm của nó khóa chặt vào một bầy linh dương cách đó 100 mét. Cuộc đua tử thần bắt đầu. Nó trổ lên. Ngay từ sải chân đầu tiên, cấu trúc xương sống linh hoạt vô song của báo săn uốn cong rồi bung ra liên tục. Sải chân vươn dài tới 7 mét. Móng vuốt của nó không rụt lại mà cắm phập xuống đất cứng để tạo lực đẩy vắt kiệt giới hạn. Khoang mũi to bè hút một lượng oxy khổng lồ đưa thẳng vào máu. Gia tốc xé rách không khí. Từ 0 lên 100 km/h trong chưa đầy 3 giây. Khởi động nhanh hơn cả một chiếc siêu xe công thức 1 hiện đại. Khoảng cách thu hẹp, vận tốc đạt đỉnh 120 cây số một giờ. Con linh dương dốc toàn lực chạy rích rắc, ngoặt gấp liên tục, hòng bẻ gãy đà rượt đuổi. Vô dụng. Chiếc đuôi dài, nặng của báo săn quất mạnh trong không khí, hoạt động như một bánh lái khí động học hoàn hảo. Nó bẻ cua gắt gao ở vận tốc chóng mặt mà không hề chao đảo. Áp sát. Chỉ còn một sải chân. Báo săn tung chân trước, gạt thẳng vào trụ sau của con mồi đang chạy trối chết. Bị triệt hạ ở tốc độ cao, con linh dương mất đà lộn nhào, đập sầm xuống mặt đất. Không để nó thở thêm một nhịp, răng nanh của kẻ đi săn lập tức cắm phập, nghiền nát khí quản. Bản án tử hình được thi hành chớp nhoáng. Tuy nhiên, tốc độ kinh hoàng luôn đi kèm với cái giá tàn khốc. Cú nước rút phá vỡ giới hạn vật lý, biến cơ thể báo săn thành một lò nung sắp nổ. Nhiệt độ cơ thể tăng vọt lên mức nguy hiểm. Tim đập 250 nhịp một phút. Nó nằm gục xuống mặt đất, há to mõm thở dốc điên cuồng để đoạt lại oxy. Nhưng nó không được nghỉ ngơi. Nó phải vội vã xé toạc lớp da con mồi, ăn những tảng thịt nóng hổi. Nó biết rất rõ mùi máu đang bay theo gió. Chẳng bao lâu nữa, những thú săn mồi to xác và hung tợn hơn như sư tử hay những bầy linh cẩu đốm đói khát sẽ đánh hơi thấy. Chúng sẽ ập tới để cướp trắng chiến lợi phẩm mà nó vừa đánh cược bằng cả mạng sống. Đối với báo săn ở Namibia, hạ gục được con mồi mới chỉ là một nửa chặng đường. Nửa còn lại là cuộc chiến thời gian, lùa từng tảng thịt vào dạ dày trước khi những hàm răng to lớn hơn xuất hiện. Bỏ lại những cuộc rượt đuổi tốc độ trên đồng bằng, chúng ta tiến sâu vào vùng lõi đá tảng Kunene và những cồn cát chết chóc của sa mạc Namibia. Nếu các bạn nghĩ rằng ở vùng đất này chỉ có báo hay voi mới đáng sợ, thì các bạn đã nhầm. Namibia chứng kiến sự hiện diện của những cỗ xe tăng bọc thép độc hành và những bóng ma tàng hình dưới lớp cát cháy. Đây là nơi mà mọi chuyển động đều được tính toán để đánh đổi lấy sự sống. Đầu tiên, hãy đối mặt với tê giác đen sa mạc. Chúng là những khối giáp sắt độc hành,
mang vẻ ngoài cổ đại và tính khí cực kỳ hung hãn. Một con đực trưởng thành nặng hơn 1,5 tấn, bọc trong lớp da sần sùi dày tới gần 4 cm, cứng như một bộ giáp bảo vệ trước gai nhọn và những cú tấn công từ kẻ thù. Tê giác đen có thị lực rất kém, chúng chỉ nhìn rõ trong khoảng cách 30 mét, nhưng bù lại, thính giác và khứu giác nhạy bén đến mức đáng sợ. Ở nơi mà một bụi cây khô cũng quyết định ranh giới sinh tồn, tê giác đen là những kẻ không bao giờ nhân nhượng. Các bạn sẽ thấy chúng lầm lũi di chuyển giữa những thung lũng đá nứt nẻ, đôi tai liên tục xoay ngược xuôi để bắt lấy những rung động nhỏ nhất từ môi trường xung quanh. Chỉ cần một tiếng khịt mũi cảnh cáo mang theo luồng hơi nóng mạnh mẽ, ngay cả bầy sư tử cũng phải giữ khoảng cách an toàn trước cặp sừng đặc bằng keratin có thể xuyên thủng mọi lớp da thú. Sức mạnh của tê giác đen nằm ở sự lầm lì và những cú húc trực diện không báo trước. Khi nó lấy đà, cả tấn thịt đá lao đi như một cơn lốc, nghiền nát mọi chướng ngại vật trên đường di chuyển của nó. Sự đơn độc của chúng không phải là yếu thế, mà là biểu tượng của một quyền năng tuyệt đối không cần đến bầy đàn. Tiếp theo là voi sa mạc, những kẻ thống trị thực sự về kích thước và trí tuệ. Chúng là những chiến binh hành quân bền bỉ nhất hành tinh, sở hữu đôi chân dài khẳng khiu và cơ bắp săn chắc để vượt hàng trăm cây số cát nóng mà không bị lún sâu. Sức mạnh và uy quyền của đàn voi lớn đến mức chúng gần như không có thiên địch tự nhiên nào dám đụng độ trực diện. Một con voi đầu đàn chỉ cần vung vòi và phát ra tiếng giống vang dội là đủ để làm rung chuyển cả một vùng thung lũng đá. Hành trình của chúng là một cuộc chiến với cơn khát. Các bạn sẽ thấy cảnh tượng vĩ đại khi đàn voi dừng lại giữa một lòng sông cạn khô khốc. Con voi đầu đàn dùng cặp ngà sức mẻ và chiếc vòi đầy cơ bắp để đào sâu xuống lớp sỏi đá hàng mét. Sự kiên nhẫn của chúng được đền đáp bằng những giọt nước ngầm rỉ lên từ đáy hố. Đây là nguồn sống không chỉ cho đàn voi mà còn cho cả hệ sinh thái xung quanh. Sư tử sa mạc dù tàn độc cũng phải kiêng dè voi sa mạc. Chỉ cần một cú húc ngà hay một cú dẫm chân của gã khổng lồ này, tính mạng của kẻ đi săn sẽ kết thúc ngay lập tức. Sức mạnh của voi không nằm ở sự tàn sát, mà ở khả năng kiểm soát nguồn nước và bảo vệ bầy đàn một cách tuyệt đối. Nhưng quyền lực thực sự trong đêm tối thuộc về sư tử sa mạc. Khác với sư tử thảo nguyên, sư tử ở Namibia có bàn chân lớn hơn để dễ dàng di chuyển trên cát mịn và một tập tính săn mồi cực kỳ khốc liệt. Chúng bảo vệ lãnh thổ của mình bằng máu và những tiếng gầm, xé toạc màn đêm lạnh lẽo của sa mạc. Sư tử sa mạc thường đi bộ hàng chục cây số mỗi ngày chỉ để tuần tra và đánh đuổi những kẻ xâm nhập trái phép. Chúng là những chuyên gia săn đuổi trong bóng tối, nơi thị giác hồng ngoại của chúng phát huy tối đa ưu thế. Tập tính bảo vệ đàn của sư tử Namibia là sự phối hợp sinh tồn hoàn hảo. Những con cái sẽ cùng nhau tổ chức các cuộc phục kích quanh các hồ nước, dùng sự kiên nhẫn để bù đắp cho sự thiếu hụt con mồi. Trong khi đó, sư tử đực với bộ bờm xơ xác vì gió cát luôn sẵn sàng tham gia vào các trận chiến đẫm máu để giữ vững chủ quyền. Những vết sẹo chằng chịt trên mặt chúng chính là huy chương cho những lần đối đầu với bầy linh cẩu đói khát. Khi sư tử sa mạc tấn công, chúng không chỉ giết để ăn, chúng giết để khẳng định vị thế chúa tể tại vùng đất không có sự khoan nhượng này. Footage về chúng thường là những cuộc hành quân dài dằng dặc trên những cồn cát đỏ rực, cô độc nhưng đầy uy quyền. Dưới chân những kẻ khổng lồ, một cuộc chiến khác tinh vi hơn đang diễn ra ngay dưới lớp cát nóng 60 độ C. Đó là địa hạt của rắn Sidewinder, rắn chuông hồng lặn. Đây là sát thủ tàng hình đúng nghĩa, một cỗ máy săn mồi được thiết kế hoàn hảo cho sa mạc. Các bạn sẽ thấy nó di chuyển theo hình lò xo độc đáo, chỉ để 2 điểm trên cơ thể chạm vào mặt cát tại một thời điểm, nhằm tránh bị thiêu cháy bởi nhiệt độ hủy diệt. Rắn đuôi chuông thực hiện một chiến thuật săn mồi cực kỳ nhẫn nại. Nó vùi toàn bộ cơ thể xuống cát, chỉ chừa lại đôi mắt đen ngòm và đỉnh đầu để quan sát chuyển động.
Màu da của nó hòa lẫn hoàn hảo với cát sa mạc, biến nó thành một cái bẫy chết người vô hình. Khi một con thằn lằn hay loài gặm nhấm nhỏ đi ngang qua, rắn đuôi chuông sẽ phóng ra với tốc độ của một lò xo thép, găm cặp răng nanh chứa độc tố thần kinh cực mạnh vào cơ thể nạn nhân. Độc tố này khiến con mồi tê liệt ngay tức khắc, không kịp phát ra một tiếng kêu. Một cái kết âm thầm, chớp nhoáng và lạnh lùng ngay dưới lòng sa mạc Namibia. Đây là minh chứng cho việc trong tự nhiên không cần phải to lớn mới có thể trở thành tử thần. Cạnh tranh nguồn thực phẩm ít ỏi với rắn là loài thằn lằn cát Merolles anchiete. Để tồn tại trên mặt cát rực lửa có thể làm chín mọi thứ. Nó thực hiện một hành vi sinh tồn kỳ lạ được giới khoa học gọi là điệu nhảy sa mạc. Các bạn sẽ thấy nó liên tục nhấc hai chân chéo nhau lên khỏi mặt đất theo nhịp điệu để hạ nhiệt độ cho đôi bàn chân mỏng manh. Mỗi bước chạy của nó đều là một cuộc đua với nhiệt độ và thời gian. Nó lao đi trên cát với tốc độ của một tia chớp để săn lùng con mồi đang mải mê tìm kiếm độ ẩm. Ngay khi phát hiện nguy hiểm từ những con chim săn mồi đang lượn lờ phía trên, thằn lằn cát sẽ thực hiện cú lặn sâu xuống dưới lớp cát mịn chỉ trong 1/4 giây. Khả năng bơi trong cát giúp nó thoát khỏi những móng vuốt sắc nhọn và cái nóng thiêu đốt của mặt trời. Sự sống của thằn lằn cát là một chuỗi những hành động lặp đi lặp lại: săn mồi, nhảy múa và ẩn nấp. Một cuộc sinh tồn đầy kỹ thuật và sự nhẫn nại phi thường giữa lòng chảo lửa. Mọi thứ ở Namibia vận hành theo một vòng lặp sinh tử lạnh lùng. Dòng sông ở đây không chảy bằng nước, nó chảy bằng sự nhẫn nại, mồ hôi và máu của những kẻ muốn tồn tại. Bạn không thể thay đổi quy luật này. Bạn chỉ có thể đứng nhìn trước sức mạnh nguyên thủy và tàn nhẫn của đất trời. Namibia không nuôi dưỡng những kẻ yếu đuối. Nó chỉ tôn vinh những kẻ biết cách thích nghi và chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Các bạn vừa chứng kiến mặt tối gai góc và chân thực nhất của tự nhiên. Các bạn ấn tượng với loài nào nhất trong chuyến đi săn hôm nay? Sự bùng nổ tốc độ của báo săn, chiến thuật tàng hình của rắn Sidewinder, hay ý chí kiên cường của voi sa mạc? Hãy ném ngay suy nghĩ của các bạn xuống phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận. Nếu thấy video này đủ độ khốc liệt và mang lại cho các bạn những góc nhìn mới về thế giới hoang dã, hãy cho toàn bộ ekip một like và nhấn đăng ký ngay cho kênh Vũ trụ Hoang dã. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục đâm thẳng vào những đấu trường sinh tử đẫm máu và gai góc nhất trên hành tinh này. Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì chuyến đi săn tiếp theo sẽ còn tàn khốc hơn thế. Hẹn gặp lại các bạn ở những vùng đất chết chóc tiếp theo.